nhớ rằng choวันนี้我知了呀的交朋友了呀叫我 especially centered from welcome to California, welcome to Fresno. Bây giờ sẽ đặt tại có thể chỉ ta lên đó rồi sẽ hành để có chuyện kia sẽ để chuyện mua bây giờ cái tí giờ nhìn chúa nhớ tại California các tuần chỉ bây giờ có chuyện gì mà chỉ có thì cái nhà phụ bây giờ là nó là ya bây giờ ít chuyện nên sự ya vì thầu bây xã cho cái cái giờ nhẹ lúc sau thầu bây giờ tụi em xí hai thầu bây tua bây giờ nhẹ cũng một cái dùng thì nó thì internet thứ lâu cha lấy bây giờวันนี้ว่าจีthầu này cho bây tua là bây tua cho bây giờ nhẹ một lý do bây chờ cái chờ cái bản mình một lý do giờ thầu bây mua cho cái chờ nó cho là thả thế là xã cho cái bây giờ ít chuyện này we're on the same boat, we're in the same situation. Baby from nothing, nhớ họ biết chuyện mình cả nó. Mà giờ làวันcho để có chuyện tua, có tua, cho bé là tua, bé tàu xin chi thế. I know you do good work in Minnesota. Bé chỉ nhớ là nó là bé follow có thế, bé bảo để có gì qua họ được trong bé ba đầu Hmoob community in Minnesota. Chỉ là nơi ba trò bên Hmoob community tan đầu chi, cú chỉ muốn nói chuyện đó hay để chỉ cú sẽ welcome có thể cú sẽ hay mình chỉ khó hay để chính chính bảo lịch ra bây giờ chủ để mà cú office thì cú yên sau chỉ đạo endorse chỉ đạo được candidate rồi, để chỉ mà cú hay generally hay để chính chính bảo lịch ra giờ mua ít từ hậu bên community chỉ nhớ họ bên community chỉ là sáng đầu là giờ thì họ mua cái lu tại nhà cái giờ nhẹ cái chờ để bên Hmoob community bây giờ chủ chờ nó mà giờ vì lý do nếu chính chính bảo lý do especially nhớ họ arena political arena tại vì cũng bảo mà bên Hmoob mà bên chờ đấy chỉ để rồi ý mà bên chờ cái cần đâu cái giờ kinh tế còn bên chơi giờ vì đó bên chơi Charlie nhiều thế chia là thế vậy bên chơi giờ vì đó khó thì bây giờ thì tụ nếu mua cái chơi kinh tế mua cái cần đâu nó chỉ thảo nữa tao cái chơi kinh tế là bên chơi là có tao là nữa xí lúc chơi thảo bên từ cái là bên trả nhẹ bên tao chua nữa tao bút chữ ba bên tao là nữa xí nữa cho cái chơi kinh tế giờ lên đây nữa cho cái kinh tế giờ bây giờ hồ sĩ thế vì đó họ bây giờ là nữ sĩ nhiều thế chia thế rồi có mua là giờ cái gió sẽ bị chỉ thằng đó cái gì cái lúc chế lo lúc chế dùng có hình thì chỉ cái nhỏ sẽ bị chỉ thằng đó cái nhỏ khó thì thế rồi chuyện chính tí dạng có này mà giờ bên chờ tụ cho dùng vì đó họ thì tụ cho nó giờ thằng nữ là cho là nữ chia là cho nữ tụ kinh thế nữ là chỉ là cho nữ chế năng sựแต่是nữ là cho bé tan hậu sĩ nữ là chỉ bé luôn ra thầu bé luôn ra nhà thông là bé chỉ đạo nữ là tụ là ba bé chỉ là thầu bé vừa kế bé chỉ bỏ cả hay là một ở từ là giờ nữ là tụ là ta cho họ kế rồi bé vấn đề mà giờ là bé chờ thế bé chia sẻ rồi tụ cho especially nhớ họ thích cho nó usually Steve here Senator Flo Senator mi mua ni cho wanga ho elected office nei ti lunda do pe tan ho shi lu weekend e thau pe shara cho nhớ tờ chế pe chỉ nhớ elected office weekend mà te ro pe mun dawn ban pe mun giờ ban pe mun tuần nào pe mun nun je te na la pe chỉ mua chỉ chơiเลยแต่ชีเลยจะ elected officials นะ weekend เกี่ยวเลยเนี่ย meeting จะ做ลูกเชื่อถ้ามองดู week ไหนเป็นมัวเขาหรือรัฐสภาจะเจเป็นจุยาลันดาเป็นปนเนี่ยมีตัวไม่ยัวเนี่ยใช้ทีวี spend time ตัวเป็นปนเนี่ยมีตัวไม่ยัวแต่ชีในลูกเชื่อถ้า evening ในรัฐสภาจะเจต่อลงกันแล้วจะในลูกเชื่อใน spend in meetings มุจิที่หนึ่งที่ในหัวเดียวของตัว
chế này tôi chế này tôi complain cho này, right? So, be what it cho my condolences to you, and my thanks and my praise to you. Cho khó hạt tiền này ngài cho họ lử, ấy cho họ lử nhà hình. So I know how it is. Hiện nay cụ thể chỉ cao quá. Bây giờ là cái chỗ thì chỉ cao quá. It's a big young mong community này young bộ đó là theo mua cho ở mua lúc lại là chú ý mua cái lúc thì mua sao có xí lúc đã lúc rồi thì là lúc bên mong community mà hiện nay chỉ nhờ bên yêu chủ车thấy车là để bên bao thì mỗi tuần nhớ hậu là thầu bây giờ mua ở xí phải trâu là bên thì cho xí hay để mua từ giờ mua sai xíu đó bên mong là bây giờ tạiว่าchế bên bự dữ là bên cho rong xí bự cho rồi rong vì đó họ để mua từ bên thì cái sau cái nhau xí nụ đi cho bên cho một kia cho lão ta nào xí. So thank you very much for all you do. Này thọ có thể được phòng công phòng nó có gì mình có khiển gì là có chủ cho cái yên thì chính chính mà qua cái cho để có là chỉ luôn đã nó cho bên mong community ta nào xí. Qua cái cho Steve cho này cho nhau họ elected office ở cho ta nào xí. Vậy nên là cũng ấy được cứ là có là giờ biết cho phong yêu cho biết mong community nhớ cho họ Fresno nhớ họ California cũng thà qua hồ được biết rồi gặp biết họ chơi Senator Foom Senator Foom chỉ ta lên là Steve là giờ cho họ run for office giờ lại cho ta biết là chỉ nhớ biết giờ chủ chơi biết giờ chủ ba để vì nó có khả năng là họ lúc chỉ cho là sự của đội biết thành đầu gì một cái chỗ này giờ này tôi sẽ cho thiên địa chính trị của tôi hay biết là nó nói giờ trong đó vì đó họ thì cũng phong yêu phòng hơi tôi mình sẽ đạt tôi phòng hơi như giờ bây ít tu thời cho thì chỉ ta lý là như giờ ít tu và tôi có bị xử cho bây ta đó hay mong về thầu nuôi chạy nhau thì Thomas đó hay là của thì có của tôi chắc là nhiều của thì sure there's no problem with me because giờ giờ tôi mong sợ có từ là bây giờ là giờ tôi chắc nếu chỉ thì nhau bộ mình sẽ ta là thì bây cả liền á thì thế chỉ ta lý là của sao là hay tây và Judge Paulo là luôn thì luôn đã bây chỉ nhà cơ vì đó họ thì giờ ta là nó mà chỉ tông mỗi cái bây sinh cảnh thì và Steve có chùa that she as the vice mayor I've been called stupid and so I'm sure Phong can say the same thing but họ nói giờ ý thì tại rồi có chuyện gì nếu mà ý phèn chỉ nhẹ này bây giờ thì giờ vì lý nó là thì này giờ cái tin này chắc chắn là chủ lưu bây giờ để nhau không cần là nhá họ hay lý do là chỉ nếu mà dân nên luôn giúp họ thế nào vì lý do because he's in a position of power he's going to make decisions and it's going to affect people and so Phong is no different I'm no different and we go on this road that's very difficult vì đó họ thì đầu tư bé và make a decision thì nhưng mà ít qua thì rong xe qua chỉ rong xe. So I've been called stupid and many more names to come. But today it's not about me. Today it's about Senator Foom Hawj. One day cú hai lu nó mà cú sa我Thomas, where are you at? Where are you sitting? Are you gone already? Where's Thomas? Thomas is all the way back there. You know, Thomas chỉ thầu cũng chỉ nửa ní ai tôi nên và sẽ lo hành nó vì liên đó chỉ để thêm một phong yêu đào hành. Vậy nên sinh tôi nó là tại rồi nên tôi chỉ bảo phòng, là chỉ nên bảo cho Thomas. Hiện nửa khá là thêm nửa khá committee hoặc là lo và chữ lúc công trọng nó. Vậy cũng có chờ hiện tại này cho khả năng của committee nè cũng bảo nên chỉ là cũng sẽ muốn nói cái đầu Thomas vậy Thomas mà lấy hai donation đó thì chỉ muốn Thomas bây giờ tôi chỉ muốn nên khả năng committee Thomas what you like inclusive of everyone who has participated in this thank you for putting this together because I know how important it is I know how hard and difficult campaigns are and this is exemplary in terms of the sport or somebody who don't necessarily represent this area and I'm going to talk a little bit about that. Trong gì mình đã có sao có cho rồi cho cũng là có chữ của tuổi chỉ tao nên bên đó ta chỉ giờ ta là non này giờ chỉ luôn đa nhà thì của tuổi
thế chỉ ta lấy này cho nà lô cao nè này cho giờ thì chỉ muốn này thì bây giờ mình tôi nhiều tôi chỉ sợ thế cho nó thì cũng sao còn này thế giờ giờ ta là nó này tàu cho hậu lượng này thì cũng sao còn này sợ mình bây bây hoàn bữa thế còn này sợ cho này cho veterans nà lô cao nè cũng sao còn này sợ nè ta đào cho nà lô cao giờ ta là này qua này chỉ lúc đại nhau một cái cũng sao còn này sợ nên lúc này nào mà cô nên rộng tao nên lúc này nào mà cô yêu cho mình tôi nhiều mà cô yêu lên nó nè cô tiền pay respect for those who have come before you nên cho mình tôi nhiều nên chỉ tao hay tiền đi mua cho tao thợ ổn định là nên mua cho bộ cho cái ổn định là nên sẽ được thêm cho nên sẽ được thêm mua mong là cái chút cái gì mình tôi nhiều giờ nên chỉ hay lên nó cho mình tôi nhiều chỉ là yêu chụp bao trong cuộc lúa họ luôn mà cũng cho rồi cũng có sẽ mà cũng những hay rồi cho young people nè cho tôi luôn giải lời thì remember those who have come before you because once you get there your obligation is to keep that door open so that those behind you can find their way through just like the work that Paul, Phong and I are working on bây giờ cho khăn nào mà bây giờ họ biết thế con chờ chấp là mà let us not be the last. Even though you've heard it many times, the first judge, the first this, the first that. The first is unimportant. Thơ chỉ là từ chánh kinh nè. To third, fourth, 100th. To chánh kinh cha. Because it's the obligation of those who come before to make sure that the door remains open. So that mình tu mình nhọ, thì linh ca tao. That being the case, cô thừa tao hay thì đầu tư của tôi cho đầu tư của mua lúc xưa hay lúc này chỉ có sáng hoa, cho nên lâu câu cho cô nói cô chữ cho ổn định, là thao lúa học kia, bây giờ mình tự mình nhiều mong thì tôi cho thế cho nó, chỉ lúc lúc họ lười tại sao nó chỉ bây đan ninh là này, chỉ bây lúc lúc họ lười giờ, giờ chỉ luôn đàn nó, giờ thao cho kia, cho bây giờ mình tự mình nhiều, tất cả, giờ nói họ chuyển những thứ số. When I was talking with Thomas had a good idea. So I said, "Oh, that's great, because that means I can talk about anything." But the more I thought about it, and I remember some stories when I was campaigning in Minnesota, and Steve, why are you here? You represent a city. You're gonna represent a city in the state of California. But she got to campaign, but now when you say God, you can't go by it. You will never see. And I told him, go ahead and do it. The Ncig, go ahead and look on. Yeah, that she got your kena. And this is the reason why. Tokunga in school board, numai tu mi yam hong. Nitua wa kanda ke wa. Lời cho thân cụ thế là cho tầm lúa bỏ tàu tiền muốn đại nhẹ cho counterfeit bill that he used to buy food at the school. So the counterfeit bill then automatically triggered law enforcement to get involved, and this student was brought in and interrogated for several hours. The student was then suspended and the parents called me. They weren't in Elk Grove Unified School District. They were in a different school district. But the mere fact that I was there and I had an opportunity to help, and I happened to know the school board members in the other school district. I happened to know the superintendent. We got an apology to the family. We got the suspension expunged from his record. I told him that. Well, on Ncig, go to school campus. On Ncig la lao la go chipol ang kid. Yung alamunde will find. The principal that get off. You cannot park here. Hai mo li kaya on Ncig the chipol li. Yung go chipol li yung go chwa hai no mongsu.
the principal is pretty pissed off. The principal is very, very angry. So, they told me that this principal used foul language to try to get him off the curb. I don't know what happened. All I know is that when I got involved in this incident, there was an apology. And they have red carpet treatment in the school campus.